em còn nước lên nhiệt nước em xuống được đấy nhà đấy nước nhiều quá. Cái này anh tập cho mình khác này. Nam ơi, thấy không? Ôi anh ơi, lên đây lên đây. Anh đi làm cái cán khổ đi anh. Cán nói. Về đâu, về đây em đợi. Miếng củ khoai chưa? Ừ. Ôi, Nam ơi ở đây có nhiều lắm. Vào đấy.
Thôi. Được chưa? Hắm ngon. Có đi. Em đi xuống dưới nhá. Cẩn thận nhá. Ui. Sắp được chưa? Được rồi anh. Được. Sắp được. Lấy cái thủng lên xem nào. Lấy cái. Lên trên tìm đào cái khác nhá. Vâng. Anh lấy thủng đi đi.
Hả? Cứu em. Vô. Sao đấy? Được rồi. Lấy bằng này thôi. Không quá nhỉ. Đấy. Này một vậy. Ôi trời vậy à. Lấy tiền. Đấy. Cái củ này thối ra. Mùi không hết ấy. Thôi. Tiến vậy nhé. Vẫn còn nhiều. Đấy. Ui giời. Hết rồi. Mùi nó vào cho nó mọc. Này không lấy à? Nặng lắm không? Nghe em hộ. Mùi được không? Được. Về thôi.
lấy cho bắp ngô vừa sống vừa ấy. Đi ấy cho mẹ cà sữa cà Nướng còn chưa chín. chưa chín á. Về Có bắp bò đâu. lấy cái sữa lấy đây về cho em. Làm áo nó cho thấy làm áo nó. Đánh né đánh thôi cháu. Đầu đón em là việc của nó. Kép. Đây, cho tí. Đây á. Tôi hôn phải cầm mồi chứ phải ẩu mà. Đây túi đây không có ổ. Một cân thì lại cá. Cái cái mã tiền. Vậy có đi về không? Nó lá, chọn nó lá. Ngon để kín hấp bay đó. Bố khắc cho đi. Cái này nó mê ấy. Vậy ít phở là. Đi nhanh. Lấy cho bố. Mình đúng này cơ mày quý. Mệt lắm rồi đây. Mình lại mà kép ở đây mình lại. Mẹ con lấy điện thoại bố à? Cái này cái ngon nữa mà có lộn á. Đây lúc bị chuyện mình cháu ơi, cân nó to. Bằng lai nó Mình kép đi. Bữa nay mình bắt bay này không được. bằng kiếm nó khó khăn lắm. Kép đi. Kép đi mình cũng không đâu. Sao ăn kén rồi? Cái đây là cái này. Ba cân lên giá tiền. Và có tiền nhá. Vậy cái này nó Cái bà kia 45.000 không cho nó đủ 50.000. này cái này ngon. Cái bà ấy đi không? Chín đó chín đặng nha em. Con một chỉ chín này con nói con về học mà chứ phải tha tàu mặn. Con phỏ chín mặn chín bắp thì phước thì chín không tao đó hả? Có kén này có bẩn gần hơn mét mới được cái bằng này khoai. Nhờ thơ một nó hay đi tạo một nó hay tạo cuối sáng để cái đất người của một về ngày mà bao nhiêu một cân đấy đi rồi ông không thấy ông ăn cơm mà bây giờ trước rồi ông ăn bánh không ông ăn cơm thì nó mới ông đó ăn nhiều hai chị con nó chạy ăn nó cái đồ ấy còn đi nó hay đâu có về hai về đó mày có lại nổ mẹ bốc hai nó bốc hai ra tủa hai xin nổ hai sao tức à rồi mà ăn cái ấu đi em mấy điên à con điên này con đi đến gấp vào dắt em mình mà